Xin chào. Hôm nay cái video này nói chuyên về vấn đề OC. OC là overcurrent đó, là nghĩa là quá tải. Thì cái đầu tiên khi mà máy hàng chúng ta cắm vào mà nó bị báo lỗi á, thì mình có video mình nói rồi là chúng ta kiểm tra công suất này, kiểm tra các con MOSFET này, mà nó ICPT chúng ta kiểm tra ICPT. Tiếp đến chúng ta kiểm tra biến thế đây, biến thế rồi nằm phía bên trong này, và kiểm tra diode có chết hay không. Đó là vấn đề mà cắm vào báo lỗi liền. Và vấn đề mà khi mà hàng 5, 6 que, 3, 4 que mới báo lỗi, hàng dòng cao mới báo lỗi đây thì mình nói báo lỗi ở đâu ra. Thứ nhất, báo lỗi là do nó có hai trường hợp nha. Báo lỗi là do hồi tiếp về, và báo lỗi là do bo điều khiển này. Đấy, thì khi mà chúng ta hàng 563 báo lỗi đó, đầu tiên trước hết chúng ta kiểm tra cái dây mà điện trở sinh này nè. Cái dây điện trở sinh này nè, điện trở sinh một số máy thì nó mắc ở ngoài này là nó có hai sợi dây đưa lên trên đây. Sợi dây đưa trên bo đó, nó sẽ cắm vào bo điều khiển trên đây, thì nó đang dò vào, nó sẽ dò thẳng cái chân số 4 của cái bo điều khiển đứng này nè. Nó hai chân, một chân vào, một chân nó đi vào map, một chân đi số 4 nè, 1 2 3 4 nè. 4 đây, nó sẽ đi lên con điện trở 1 kg và điện trở 100 ohm vào thẳng chân số 2 của IC 3140, IC up-amp 340 á. Đây. Để bạn kiểm tra cái dây này nó có bị đứt hay không, hoặc là nó bị đứt. Nếu mà nó bị đứt là hàng yếu nhất hoặc là mạnh nhất, và khi mà hàng mạnh nhất nó sẽ một thời gian sẽ báo lỗi, hoặc là cái dây này nó có bị oxy hóa hay không. Có một số trường hợp là cái dây này nó bắt ở đây, người ta hàng chảy chì ở đây, khi mà hàng nóng lên thì hàng nóng cái que, nóng cái đường mạch lên thì nó mới bị không chạy. Đấy, đây là một nhánh kiểm tra, là nhánh hồi tiếp là sinh từ điện trở sinh đó. Nhánh thứ hai là chúng ta kiểm tra cái hồi tiếp dòng này, cuộn dây 301 này ra. Đó là cái thứ nhất là nó kiểm tra đường hồi tiếp điện trở sinh. Thứ hai là kiểm tra cuộn dây 301 này nè. Đấy, cuộn dây hồi tiếp này nè, tỷ lệ 301 này. Đây nó có diode đây, một con diode đây, với mấy con điện trở này đây. Đấy, thì cái này là nó sẽ báo cái dòng về cái dòng mà chạy qua đẩy kéo công suất này, cái dòng mà mấy con suất này dẫn á, thì nó sẽ hồi về diode này đây, nó vào thẳng chân số 13 của cái bo đứng này nè. Là đếm đây, 6 2 4 6 2 4 6 8 10 12 13 người ta dò lên đây, nó sẽ là nó đi vào zener 8V2 hoặc là 9V1 vào SCR đây. Đấy, chúng ta dò vào, chúng ta xem diode này có bị chết hay không. Diode này nè có bị chết hay không.เราthay diode này đi. Tụ này có bị hư hay không. Tụ này rất là quan trọng nha các bạn. Nếu tụ không có tụ này thì hàng sẽ báo lỗi đó. Đấy. Rồi, kiểm tra cuộn dây này có bị đứt hay không. Rồi, tiếp đến 5-6 báo lỗi là cũng có thể là sinh từ hồi tiếp dòng. Và thứ ba là kiểm tra cái cộng kích này có đều hay không. Cộng kích này nếu mà một cái 5V, một cái trừ 5V, một cái trừ 3V thì máy cũng không có chạy được, hàng sẽ báo lỗi. Đấy. Kiểm tra cộng kích có đều hay không. Nếu mà cộng kích đều hết rồi, hồi tiếp dòng ổn hết rồi, diode này không chết, điện trở sinh này bình thường hết, chúng ta tiến hành xét vào cái yếu tố cuối cùng là cái bo điều khiển này. Đây, cái bo điều khiển này đây. Thì cái cách nhanh nhất á, nếu mà anh em sửa cái này thì nó cũng hơi khó, tại vì cái bo nó nằm trên này nè, nằm trên này, hút ra cũng, nhưng mà thao tác để báo hàng vào á cũng rất là khó. Ví dụ như để báo hàng mà nó rất là nhỏ đi, báo hàng ta rất là lớn, thao tác thay rất là khó. Thì đầu tiên chúng ta sẽ thay con IC đây 340 nè. Nếu mà thay vào mà hàng nó hết báo lỗi á thì ok. Còn nếu mà thay vào thì dạng vẫn như cũ, các bạn nên thay luôn cái bo này đi. Đừng mỗi lần hút ra rất là cực. Mỗi lần hút 30 chân này nè, các bạn nếu hút không khéo á thì là nó sẽ bị bong, nó hư luôn cái đường mạch này, làm chúng ta không thể sửa được luôn. Cái bo này giá nó cũng rẻ. Còn nếu mà không có thể thay được á, các bạn sẽ kiểm tra đây. Kiểm tra nhánh hồi tiếp từ số 13 về nè, có một con điện trở nó sai số không? Đây có zener 9V1 nè. Thì điện zener này có bị số hay không? Đây MCR100 nè. Thì cái nhánh này nó hồi tiếp về, nó đưa vào chân số 9. Số 9 là compensation đó, nghĩa là bù trừ. Số 9 là compensation.
khi mà chúng ta nó sẽ hồi tiếp và số 9 nên nó nhận một tín hiệu điện áp từ chân số 6 là ngõ ra của up amp là IC phức đạt thuật toán á, thì nó sẽ chỉnh cái mức này, nó sẽ điều khiển độ rộng xung, lúc đó nó sẽ cho ra cái dòng tương ứng. Khi mà số 9 này nó nhận một cái tín hiệu xung nhiều quá, xung nhiều hoặc là xung ít á, thì nó sẽ mở nó không ổn định, nó sẽ cũng thấy báo lỗi. Số 9 và chân số 2 của IC3525 này nè là nó là quyết định cái độ mở xung hoặc là không mở xung. Đấy, bạn nhớ nha, số 9 là compensation, số 2 là ngõ vào đảo. Đấy. Số 1 với số 2 là ngõ vào đảo và ngõ vào không đảo đấy. Thì nó là ngõ vào phức đạt thuật toán của 3525. Còn nếu mà các bạn mới làm chúng ta nên thay luôn cái này đi. Cái này thay thì mình chỉ các bạn thay là khi mà thay các bạn đừng có hút ra. Nếu mà hút ra nó không khéo là làm bong hết đường mạch. Bạn bẻ lắc cho nó gãy rồi các bạn hút lúc đó hút dễ hơn. Rút hết cái chân nhỏ trong đây nè, hút nó sẽ rất là dễ. Đấy, lấy cây kìm gấp ra hút rất là dễ. Còn nếu mà mình để nguyên cái này mình hút rất là khó, rồi rút là nó hư mạch hết. Rồi khi mà thay vào, ví dụ như cái bo này nè, nó có một lớp mũ nhựa dưới đây nè, các bạn thay vào nên bạn cắt bỏ lớp nhựa này đi, lấy cây kìm hay là kéo này cắt bỏ lớp nhựa này đi. Tại vì khi mà chúng ta thay vào á, chúng ta cắm cái này vào nè, thấy nha, thì chúng ta chỉ hàng được ở phía dưới thôi. Cắm là thẳng vào này vào á, thì cái khúc phần trên này nó khít luôn rồi, chỉ hàng được ở phía dưới thôi. Mà nếu mà phần trên chúng ta lỡ mà chúng ta hút nó bị bong tróc á, hút bong tróc phần trên mà hàng phần dưới, bài bo này 2 lớp mà, thì chúng ta hàng nó không có ăn, mà hàng không ăn thì tính ra chúng ta sẽ sửa cực hơn đó. Mình đã hút theo phương pháp này thì cái đường mạch mình nó không có bị bong tróc, thay ra nó rất là dễ. Bằng cắt luôn cái phần nhựa này đi, cắt lấy cây kéo cắt đi, đây kéo cắt bỏ cái phần nhựa này đi, chỉ chừa lại cái đế cắm thôi. Đấy, lại cắt bỏ phần nhựa này đi, rồi đế cắm để chúng ta cắm vào. Đây mình cắt thành cắt luôn nè. Đấy, chúng ta cắm vào đây, một cái bo khác cắm vào, chúng ta có thể hàng được hai mặt trên mặt dưới luôn. Đấy, và OC thì chúng ta thay, đầu tiên chúng ta thay con IC này, mà thay không xong nữa là chúng ta sẽ thay luôn cái bo này. Còn nếu mà thay luôn cái bo này không được nữa, đây còn có một cách nữa, đây nè, là lâu ngày cái biến thế của chúng ta nè nó chạy, ví dụ biến thế mà mới một pha là tỷ lệ là 22/4, thì lâu ngày cái vòng 22 hoặc là cái vòng 4 á, nó sẽ bị chạm ít nhiều đi, nó bị chạm ở phía trong á, thì nó sẽ lập tăng cái dòng hồi tiếp lên, này lên. Thì cái cách mà mình chỉ các bạn nè, các bạn sẽ dò ra cái nhánh hồi tiếp này nè, các bạn là sẽ làm sao cho cái máy mình hiểu, cái đó là cách chữa cháy thôi nha, thì lâu ngày nó chạm thì mà trước sau vậy nó cũng hư à. Đấy, cái chữa cháy bây giờ đây là cái cuộn dây 301 đây, cuộn dây 301 đây nè, dây 301 hoàn tiếp với ha, đây dây 300 nha. Đây một đầu nó mát, còn một số máy thì nó qua đi ít cầu thì tương tự như vậy thôi, nó sẽ tạo ra một cái nguồn đây. Đây người ta mắc điện trở xuống mắc 2-3 con gì đó, máy mắc 2 con, máy mắc 3 con, có một điện trở đây, tản nhân số 13 của bo đứng đây. Các bạn sẽ làm cho giá trị này thấp xuống, nghĩa là bạn giảm số volt này xuống á, nó hồi tiếp về volt cao thì sẽ báo lỗi liền, bạn giảm cái volt này xuống. Còn hai cách, một cách là ở đây điện trở là 100 ohm, các bạn mắc nối tiếp vào rồi bạn giảm cái dòng, mắc là giảm dòng, mắc đây là giảm áp nha. Đấy, mắc ở đây một con điện trở, ở đây tôi mắc một con 100 ohm, 2 con 100 ohm, bạn thêm một con 100 ohm là 300 ohm, làm cái tổng trở này nó giảm xuống. Đang tổng trở giảm xuống thì cái volt sẽ giảm xuống theo. Ở đây mấy bạn tăng giá trị tổng trở nối tiếp mà lên thì làm cái dòng nó giảm xuống. Có hai cách nè, là mắc một song song với nhánh này, và là mắc nối tiếp với nhánh trên đây. Làm đúng nha, đừng làm ngược lại là nó dễ báo lỗi hơn đó. Đây cuộn dây 301 đây. Đây là cái cách cuối cùng. Nếu mà thay bo vào mà không được nữa thì bạn hãy dùng cách này nha. Nếu mà chưa có thay bo mới làm cách này thì nó cũng không hiệu quả lắm. Đấy. Mình chia sẻ cái sửa cái bo mà đi hàng 3-4 cây mà báo lỗi á. Đây. Đầu tiên là chúng ta kiểm tra điện trở sân hồi tiếp. Đây, sân đây. Thứ hai là kiểm tra cảm biến dòng có bị đứt hay không, và nhân cái diode này. Cái thứ tư á
là đo kiểm xung đây, xung này nó đều hay không, xung phép xung này đều hay không. Thứ năm á, là về kho khiển này, kho khiển này thì nó hư, chúng ta thay C này đây, nó thay không được nữa, chúng ta thay luôn cái bo, mà thay cái bo vào mà không được nữa thì chúng ta mới dùng phương pháp cuối cùng này, chúng ta sẽ can thiệp vào giá trị điện trở này, can thiệp vào giá trị hồi tiếp dòng đây. Đấy, hồi tiếp dòng đấy, giảm giá trị điện trở này nó smart này, và tăng giá trị điện trở chuyên chuyên số 13 của cái bo đứng chúng ta. Đấy, chia sẻ đây. Thì mình có một số anh em nào mà muốn học nghề đó thì anh em liên hệ với mình, thì mình sẽ có những cái video đặc biệt, video kéo dài hơn, nói chi tiết luôn. Vì cũng có một số anh em hỏi là có những video mình nào giờ chưa học điện tử mà muốn biết thêm. Mình có video về ban đầu, nó đầu tiên về điện tử, thế nào là điện tử luôn, nhưng tất cả những điện tử bây giờ nó thời gian nó sẽ dài hơn. Còn bây giờ này dành cho những anh em nào mà là thợ, mình chia sẻ kinh nghiệm với nhau, thì nên chia sẻ để mọi người cùng để mọi người xem được. Anh em có đăng ký kênh mình để xem những video tiếp theo nha. Anh em có thắc mắc cái gì muốn hỏi gì bình luận phía dưới. Rồi, cảm ơn.